Kênh Nguyễn Thực Cute xin gửi đến các bạn một loài lan mới. Loài lan có tên là Catasetum. Catasetum là một trong những giống lan có nguồn gốc từ vùng châu Mỹ nhiệt đới, có những sắc màu độc đáo tạo nên nét thu hút riêng của loài hoa phong lan này. Tuy có thời gian nở hoa không lâu, nhưng với những đặc điểm riêng của mình, loài hoa lan này được những người yêu phong lan yêu thích và tìm hiểu cách chăm sóc chúng tốt nhất. Để giúp bạn có thể hiểu hơn về cách chăm sóc cũng như đặc điểm của loài hoa lan này, kênh Nguyễn Thực Cute xin giới thiệu với các bạn một số phương pháp chăm sóc Catasetum. Lan Catasetum là một trong những nhóm gồm hơn 110 loài phụ sinh hạt đăng trên đá, được phát triển nhiều ở Brazil. Đặc điểm của Catasetum là có giả hình mập, tròn, hình trụ và cuối giả hình có mang lá rộng. Những lá này thường rộng khi giả hình trưởng thành, phát hoa dài, mang nhiều hoa nhỏ, hạt màu sắc. Sự thay đổi giống đực và cái được đặt cơ bản trên màu sắc và hình dạng. Một loài trong Catasetum có thể được gọi bằng những tên khác nhau vì trên cùng một cây có thể có hai dạng hoa hoàn toàn khác biệt, nhưng hoa đực thường được dùng để phân biệt các loài. Hoa cái thì thường giống như nhau rất nhiều nên thường gây ra sự nhầm lẫn. Sắc hoa có thể là màu xanh lá cây, trắng, vàng hay nâu đỏ, và thường có thêm những sọc rằn hay những chấm lấm tấm. Về nhiệt độ, độ ẩm và cách tưới nước mùa nghỉ, nhiệt độ tăng trưởng lý tưởng nhất cho Catasetum từ 20 độ C đến 27 độ C, và nhiệt độ tăng trưởng có thể lớn hơn loài lan Cattleya vì đây là lan thuộc vùng nóng, độ ẩm tương đối cho cây chỉ là 80%. Bởi đây là cây chịu ẩm, bản lá rộng cũng như mỏng nên mùa tăng trưởng thường từ đầu tháng 3 đến cuối tháng 4. Mùa nắng, cây nên được
Khi cây xuất hiện những nụ hoa bắt đầu 4 phân 10, 20, 30, từ tháng 10 đến giữa tháng 11 và từ đầu tháng 11 đến tháng 12 là 4 phân 10, 20, 30 để tăng sức chịu đựng của cây trong vòng 3 tháng. Giá thể của lan Catasetum cũng tương tự như Cattleya, nhưng trồng trong chậu cho kết quả tốt hơn so với bên ngoài. Cách nhân giống. Có thể nói Catasetum là một trong những giống hoa lan khá hiếm ở Việt Nam. Cấu tạo cũng như giá hành có thể dự trữ nhiều chất dinh dưỡng, trên mắt hành có từ 4 đến 6 hạt mũ. Chính vì thế phương pháp nhân giống với một giả hành vẫn có thể đảm bảo cho cây sống và xuất ra hoa trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 năm. Theo một nghiên cứu cho thấy, những cây Catasetum chưa được tách chiết trong vòng nhiều năm, nếu được tách chiết thành 7 cây, mỗi cây một giả hành chỉ sau 2 tháng. 2 giả hành trong số 7 giả hành nảy chồi đầu tiên và 5 giả hành còn lại nảy mầm không quá 3 tháng. Với kết quả cuối cùng cho thấy 2 trong số 2 cây chiết ra hoa, đặc biệt có 2 cây cho 2 chồi hoa. Những giả hành khi chết được đặt nghiêng với chậu gạch nung 45 độ, lấy chậu đặt một vài viên than to và chậu nên được đặt ở nơi có độ ẩm 90%, tưới một ngày 3 lần và ánh sáng 59%, bạn sẽ đạt được kết quả như trên. Về vấn đề sâu bệnh, vì Catasetum ở Việt Nam quá ít nên tác hại của sâu bệnh không được theo dõi thích đáng và rõ rệt. Tuy nhiên, bạn có thể ngừa bệnh bằng các loại thuốc như đa số các loại lan khác. Về loại lan Catasetum có tính chất tương đối mới trong giới chơi lan, nên vấn đề tìm hiểu sẽ thêm thời gian. Để có một video hoàn thiện, kênh Nguyễn Thần Cute sẽ tiếp tục xuất bản những clip liên quan đến loại lan Catasetum đến với các bạn rõ hơn và sâu sắc hơn. Kênh Nguyễn Thần Cute xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mong các bạn like và chia sẻ nhiều hơn cho kênh. Chúc các bạn được vui vẻ và hạnh phúc.